Ok, được rồi. Hôm nay chúng ta sẽ lại chơi một con game khác có tên là Sonic Hedgehog. Thật ra game chỉ có một điểm nổi bật duy nhất ở đây là game không có bất cứ con nhím phê cần nào cả. Và đây rồi, Sonic 3 chính là điều mà tôi đang nói tới đấy. Nào, vào game quẩy thôi. Đấy, chính là điều tôi đang nói tới đấy. Game không có bất cứ con nhím phê cần nào đây cả. Chỉ có mỗi con Sonic với hai dấu X trên mắt thôi. Và chúng ta lại vào vai Tail. Thằng Tail yêu con Cosmo đó. Anh em không biết cái con Cosmo xuất hiện trong series anime Sonic X Season 3 à? Nhưng mà khổ một nỗi là con đấy chết rồi. Mấy cái laser đâu mất rồi? Mấy cái laser và cái lam chớp xám đâu mất rồi? Không, sao chẳng thấy như trong game vậy? Ôi giời, cái gì đây? Lỗi game à? Khiếp, mấy hôm nay tôi chơi con ROM hack Sonic Delta nó cứ bị lỗi hoài đấy. Cứ khi nào tôi save game rồi tôi mở ra chơi nó cứ bị lỗi. Nhưng mà khi chơi ván nào trong Sonic 3 thì lại không bị lỗi. Mà cứ đấy, lại lỗi game. Lại lỗi. Mà vấn đề ở đây đấy là cái thằng Tail đấy, bay đấy, nó cute như thế mà nó chưa có bạn gái. Mà bực nhất ở đây đấy là cái bọn Sega đấy, cái bọn sở hữu thằng Tail đấy, nó cho cả tấn nhân vật được gọi là người yêu của thằng Tail. Thế mà thằng Tail chẳng lấy được con nào cả. Mà bực nhất đấy, đó thậm chí còn chẳng phải là lỗi của nó, đó là lỗi của bọn Sega. Bọn nó không cho thằng Tail lấy được con nào cả. Thế này thì có khác gì như sát muối vào mặt khán giả đâu. Đã vậy thì mình sẽ đổ hàng trăm xô muối vào mặt họ cho họ biết thế nào. Và khổ thêm một điều nữa là con mod Friday Night Funkin' Sonic EXE nó bị hủy rồi. Khổ thế, mod hay như thế mà bị hủy. Mà cái thằng God Sonic đấy nó cứ ái sao đấy. Khiếp, Sonic chuyển giới à? Mà lúc nào cũng vậy, lúc nào cũng chỉ có các series cũng chỉ có fail romance, cứ lặp đi lặp lại. Đây, để tôi cho anh em sẽ biết thế nào là fail romance. Đợi một tí. Đây rồi. Đây, vậy là vấn đề ở đây đấy là trong các series phim anime hoặc là hoạt hình đấy, các đạo diễn cứ cho một nhân vật yêu nhân vật kia, sau đó cuối cùng chả hay, cả hai chẳng đến với nhau. Mà cái tình huống đấy cứ thế trong mấy cái series. Tí tôi xem đủ các series để có thể nói, để tôi có thể cho bạn xem là tôi đang nói về vấn đề gì rồi. Đây là danh sách của tôi. Tôi biết là nó hơi dở một tí, nhưng mà anh em cũng biết đấy. Khiếp, lúc nào cũng như vậy, lúc nào cũng chỉ có fail romance, chẳng làm ăn được cái gì cả. Ôi rồi, mà cái fail romance đấy do tôi tự nghĩ ra đó. Ủa, sao lại vào Hydro City Zone? Khiếp, đoạn này mình phải ở đó để chết à? Mình phải ở dưới đó chết à? Trời ơi, không làm được gì luôn anh em ạ. Đoạn này mình phải chết à? Mình phải chết đuối à? Thôi xong rồi, thôi toang rồi. Thôi thằng Tail toang rồi. Thôi tạm biệt nhé Tail. Về với Cosmo đi nhé.
thậm chí đến cả Sonic Origin còn dở vờ lờ. Mày vẫn đang chơi à? Vẫn đang chơi thì và đây rồi, Hidden Palette Zone mà chúng ta chơi là thằng Knuckle đó. Cái gì? Không dịch chuyển được lên trên à? Không dịch chuyển được như trong game à? Mẹ kia, có thứ gì thật sự hoạt động được trong cái game này không? Ủa, không đánh bot à? Cũng phải thôi, bởi vì nếu họ cho bot vào chắc nó cũng sẽ dở lắm cho mà xem. Ôi trời ơi, khiếp, bọn nó có cái gì khác ngoài đúng lỗi này à? Khiếp, điếc tai quá, thôi tôi tắt đi. Mà thêm một vấn đề nữa đấy là hôm qua tôi có cho mẹ tôi xem cái series Mandela Catalog vote 1, nhưng mà mẹ tôi chả hiểu cái shit gì trong cái series đó cả. Cái series đó chủ yếu là xoay quanh cái bọn alternate, bọn thế thân. Cái bọn alternate thế thân đó nó lợi dụng sự sợ hãi của các nạn nhân và bọn chúng lấy cái sự sợ hãi đó để xử lý các nạn nhân của họ. Nội dung của Vol 1 đấy chỉ là mở đầu video là hướng dẫn những người dân về một mối đe dọa mới có tên là các alternate. Sau khi video hướng dẫn xong thì video đó sau phần hướng dẫn là video chuyển sang cuộc nói chuyện của hai người bạn tên là Mark và Kizer. Nội dung là thằng Kizer đấy nó nhờ thằng Mark đấy nhờ bật hộ mấy cái camera ở nhà thằng Kizer, và thế anh Mark làm theo. Anh Mark làm xong về nhà được thưởng luôn. Thằng Kizer phiên bản copy paste mà là con alternate đó. Và thế anh Mark đấy dùng súng chống lại nó, nhưng mà cuối cùng người chết lại chính là anh Mark. Mà chẳng phải thằng Teo kia sao? Tưởng nó chết rồi. Vấn đề là tôi cũng muốn định cho mẹ tôi xem Vol 2, nhưng mà trước tiên tôi phải cho mẹ tôi xem cái cảnh báo có kẻ đột nhập cái đã. Mà cái Vol 2 nó dài tới 20 phút lận, mà tôi còn chưa xem hết Vol 2. Mà cái cảnh báo kẻ đột nhập có cảnh sợ lắm. Có cái hình ảnh, có cái cảnh mà cả hình nền chuyển sang màu trắng như thế này. Có cánh cửa thật, có tivi thật, có quan tài thật, và có hình ảnh ba mẹ treo. Thôi tôi cũng không muốn nói tới làm cái gì nữa. Ôi trời ơi, có bàn tay nào vừa Ủa, tưởng ván này chơi là ông Eggman, hóa lại chơi là Sonic à? Ôi đấy, cái gì? Không qua được đó luôn, không qua được luôn.
Có tiếng gì vậy? Ai đó vừa phá bức tường kia rồi. Thế hóa ra ông Eggman đã bị xử lý sẵn rồi hả? Thằng Sonic kia mày lại nhìn chăm chăm gì vào tao vậy? Sao tự nhiên mày lại nhảy xuống vậy? Khiếp, Hồ Kiều nhìn phết cận à. Khiếp, thôi đến thế thôi. Video hôm nay của tôi thế là đến thế thôi. Nếu anh em nào thấy hay thì hãy cho một like và một subscribe nhé. Thôi, quay đến thế thôi.